Việt Nam đang vươn mình mạnh mẽ, khẳng định vị thế trung tâm sản xuất mới của châu Á với tốc độ tăng trưởng kinh tế ấn tượng. Bình Dương đã trở thành một trung tâm công nghiệp hàng đầu của cả nước, nổi bật với hạ tầng hiện đại, chính sách thông thoáng, dẫn đầu trong thu hút đầu tư FDI và hợp tác quốc tế. Với 9 đơn vị hành chính gồm 5 thành phố và 4 huyện trên diện tích gần 2.700 km², Bình Dương tận dụng vị trí trung tâm cùng hạ tầng kết nối đồng bộ qua các tuyến đường vành đai và cao tốc nhằm khai thác tối đa thế mạnh và tiềm năng của khu vực, góp phần thúc đẩy vùng Đông Nam Bộ trở thành một động lực phát triển mới của cả nước. Bình Dương hướng tới tương lai với chiến lược mạnh mẽ, tập trung vào khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo, xác định đây là chìa khóa quyết định cho sự đột phá tăng trưởng trong giai đoạn tiếp theo. Hệ sinh thái và hạ tầng công nghiệp thế hệ mới sẽ bao gồm các công viên kinh doanh, công viên công nghệ thông tin, công viên logistics và công viên TOD. Các khu công nghiệp truyền thống sẽ được chuyển đổi thành khu công nghiệp thông minh, hỗ trợ sản xuất công nghiệp, công nghệ cao. Bình Dương sẽ tập trung phát triển giáo dục, y tế, thể thao, văn hóa và đào tạo nghề nhằm thu hút và giữ chân nguồn nhân lực chất lượng. Mục tiêu là nâng cao tay nghề, tăng thu nhập bình quân từ 15 đến 50 triệu đồng, cải thiện chất lượng cuộc sống và tạo động lực để người lao động gắn bó, đóng góp lâu dài với địa phương. Tỉnh sẽ thúc đẩy phát triển hệ sinh thái sản xuất bền vững và công nghệ cao, gắn liền với chiến lược ESG. Hợp tác với Ngân hàng Thế giới và đối tác, Bình Dương phát triển mô hình công nghiệp sinh thái EIP, thúc đẩy cộng sinh công nghiệp, tối ưu hóa tài nguyên và nền tảng năng lượng tái tạo. Bình Dương cam kết trồng hàng triệu cây xanh, đóng góp vào mục tiêu Việt Nam trung hòa carbon năm 2050. Xuất phát từ thành công của chiến lược thành phố thông minh, Bình Dương sẽ trở thành hình mẫu chia sẻ kinh nghiệm phát triển khoa học công nghệ với các đối tác trong khu vực. Tỉnh cũng sẽ tiếp tục đầu tư vào hệ thống phòng lab và tiện ích dùng chung để hỗ trợ viện trường và doanh nghiệp trong nghiên cứu và phát triển công nghệ. Bình Dương sẽ tiếp tục mở rộng mạng lưới quốc tế thông qua hợp tác với các trung tâm sáng tạo và các đại học hàng đầu, tiêu biểu như Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Quốc gia Singapore. Liên minh các trường đại học trong tỉnh sẽ đào tạo và phát triển lực lượng lao động chất lượng cao, đẩy mạnh kết nối với ngành công nghiệp và thúc đẩy chuyển giao công nghệ. Đồng thời, Trung tâm Thương mại Thế giới WTC thành phố mới Bình Dương sẽ kết nối hàng trăm nghìn doanh nghiệp toàn cầu, thúc đẩy giao thương và thu hút đầu tư vào Bình Dương. Các doanh nghiệp nhà nước đầu tàu đã đồng hành cùng Bình Dương thực hiện chiến lược thành phố thông minh. Với sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng, Bình Dương đã được ICF vinh danh cộng đồng thông minh top 1 năm 2023. Bình Dương đang triển khai hệ sinh thái công nghiệp thế hệ mới, thu hút đầu tư giá trị cao và phát triển các công viên khoa học công nghệ, tạo môi trường thuận lợi cho thâm dụng kỹ năng, đào tạo nhân lực và chuyển giao công nghệ. Đại học Quốc tế miền Đông giữ vai trò hạt nhân, kết nối với các cơ sở giáo dục trong tỉnh để đào tạo nguồn nhân lực, tiêu biểu như Đại học Thủ dầu Một, Đại học Việt Đức và Trường Cao đẳng nghề Việt Nam Singapore. Phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo tập trung tại thành phố mới Bình Dương bao gồm Viện Nghiên cứu Khoa học Công nghệ, Trung tâm Đổi mới sáng tạo Việt Nam Singapore, Trung tâm Sản xuất Tiên tiến, Vườn ươm doanh nghiệp và Lốc 71 Sài Gòn, tạo cơ hội cho Startup Việt Nam vươn tầm quốc tế. WTC thành phố mới Bình Dương là cửa ngõ thương mại quốc tế với nhà ga trung tâm kết nối Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh qua tuyến đường sắt đô thị, hình thành mô hình đô thị TOD hiện đại. Bình Dương nằm ở trung tâm vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, có vị trí chiến lược kết nối thuận lợi với Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai và Tây Nguyên. Đồng thời, tỉnh còn tích cực khai thông kết nối đến các cực phát triển như thành phố Hồ Chí Minh, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng Sài Gòn, sân bay Long Thành và cảng Cái Mép, những cửa ngõ quan trọng giúp mở rộng mạng lưới kết nối toàn cầu cho Bình Dương. Bình Dương đã chuyển mình từ một địa phương thuần nông đầu thập niên 90 thành trung tâm công nghiệp và dịch vụ hàng đầu cả nước, đạt được những thành tựu kinh tế vượt bậc nhờ chiến lược phát triển thông minh và sử dụng hiệu quả nguồn lực. Trong gần 30 năm phát triển, với ý chí và quyết tâm của nhiều thế hệ, tỉnh đã khéo léo tận dụng các doanh nghiệp nhà nước chủ lực làm đầu tàu để thu hút đầu tư và phát triển cơ sở hạ tầng, đặc biệt là hệ thống giao thông kết nối khu công nghiệp với cảng biển và sân bay quốc tế. Bình Dương còn thiết lập mạng lưới văn phòng đại diện tại nhiều quốc gia, kết nghĩa với 14 thành phố lớn trên thế giới, điển hình như Eindhoven, Daejeon và Yamaguchi, mở rộng hợp tác quốc tế và thu hút đầu tư mạnh mẽ. Nhờ quy hoạch bài bản và hướng đi đúng đắn,
tỉnh đã tích lũy được nền tảng hạ tầng chất lượng cao, thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của mô hình hệ sinh thái công nghiệp gắn liền với đô thị và dịch vụ tại Bình Dương. Mô hình này không chỉ thu hút hàng nghìn doanh nghiệp trong và ngoài nước, mà còn chào đón hàng triệu lao động đến sinh sống và làm việc, trở thành thương hiệu thành công và được nhân rộng trên toàn quốc. Thành công của Bình Dương khởi nguồn từ triết lý trải chiếu hoa mời gọi nhà đầu tư, được cụ thể hóa qua 3 chiến lược chủ đạo: môi trường kinh doanh hiệu quả, xã hội nhân văn hài hòa và chính quyền năng động kiến tạo. Những chiến lược này đã trở thành nền tảng vững chắc cho quy hoạch tỉnh, mở ra triển vọng phát triển vượt bậc và bền vững cho Bình Dương trong giai đoạn tiếp theo. Tầm nhìn này được cụ thể hóa qua các trụ cột và nhiệm vụ tích hợp làm kim chỉ nam cho quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021 đến 2030, tầm nhìn 2050. Các chỉ tiêu đến năm 2030 bao gồm tăng trưởng kinh tế bình quân đạt khoảng 10% một năm, GRDP khoảng 15.800 USD, cơ cấu kinh tế với công nghiệp chiếm 64%, dịch vụ 28%, tỷ lệ đô thị hóa 90% và dân số ước tính đạt 4,04 triệu người. Mục tiêu của Bình Dương là vượt qua 7 thu nhập trung bình, duy trì tốc độ tăng trưởng, đạt ngưỡng thu nhập cao và trở thành thành phố trực thuộc trung ương vào năm 2030. Để hiện thực hóa mục tiêu này, tỉnh đã xác định 6 trụ cột phát triển. Phát triển có kế thừa, đổi mới sáng tạo, phát triển tích hợp, phát triển xanh, phát triển mở và phát triển bao trùm. Từ đó xây dựng 37 nhiệm vụ đồng bộ và tích hợp cho mọi ngành và lĩnh vực của nền kinh tế. Dựa trên 30 năm thành tựu, quy hoạch đến năm 2030 sẽ đưa Bình Dương trở thành trung tâm đô thị và công nghiệp hiện đại tầm cỡ quốc tế, thúc đẩy phát triển bền vững thông qua công nghiệp, dịch vụ và đổi mới sáng tạo. Trên cơ sở đó, quy hoạch tỉnh Bình Dương được phân vùng phát triển thành 3 không gian động lực chính dọc theo trục Bắc Nam, tập trung vào các hành lang kinh tế chủ chốt và những tuyến giao thông huyết mạch như quốc lộ 13, Mỹ Phước Tân Vàng, cao tốc Chân Thành Thủ Dầu Một, thành phố Hồ Chí Minh, cùng các tuyến đường vành đai 3, 4, 5. Khu vực phía Nam sẽ chuyển dịch công nghiệp lên phía Bắc, tái cơ cấu để phát triển đô thị tri thức và thương mại dịch vụ. Khu vực trung tâm sẽ xây dựng hệ sinh thái khoa học công nghệ, đào tạo nhân lực chất lượng cao, hỗ trợ nghiên cứu, phát triển và khởi nghiệp. Đồng thời, phía Bắc sẽ tập trung phát triển công nghiệp sinh thái, năng lượng xanh và bảo tồn thiên nhiên. Các dự án trọng điểm bao gồm quy hoạch giao thông đồng bộ, kết nối liên vùng và giải tỏa điểm nghẽn giao thông. Bình Dương phát triển hệ sinh thái công nghệ, tái tổ chức đô thị, chuyển đổi sang công nghiệp thế hệ mới và khai thác hành lang sinh thái để phát triển đô thị, du lịch, dịch vụ, từ đó duy trì vị thế phát triển mạnh mẽ trong tương lai. Vùng động lực 1 gồm Dĩ An và Thuận An được quy hoạch thành khu đô thị cửa ngõ đáng sống, tập trung vào khoa học công nghệ và dịch vụ chất lượng cao. Hiện tại, hạ tầng đang quá tải và có nguy cơ ô nhiễm do hoạt động công nghiệp không kiểm soát. Định hướng tương lai là hỗ trợ doanh nghiệp với chuẩn tiếp cận ưu đãi và công nghệ, chuyển dịch lên phía Bắc để giảm tải hạ tầng. Sử dụng dư địa không gian để tái kiến thiết đô thị, bổ sung hạ tầng xã hội, phát triển giao thông công cộng theo mô hình TOD, tạo không gian sống hấp dẫn, thu hút nhân lực chất lượng, hình thành đô thị đại học và sinh thái với hạ tầng đồng bộ, dịch vụ và tiện ích hiện đại. Vùng động lực 2 bao gồm Thủ Dầu Một, Bến Cát, Tân Uyên và Bào Bàng, định hình trở thành trung tâm khoa học công nghệ, thành phố thông minh và trung tâm đổi mới sáng tạo của Bình Dương. Không gian động lực này sẽ lấy Thủ Dầu Một và thành phố mới Bình Dương làm hạt nhân cho sự phát triển đô thị toàn tỉnh, hướng đến xây dựng các đô thị thông minh và nhân văn. Đây sẽ là nơi mỗi người dân có thể sống, học tập, làm việc, nghỉ ngơi và vui chơi giải trí, đồng thời tận hưởng những cơ hội thăng tiến trong cuộc sống và sự nghiệp. Song song đó, mô hình thành phố thông minh sẽ tiếp tục mở rộng với những điểm nhấn như trung tâm đổi mới sáng tạo, khu phức hợp dịch vụ cấp vùng, khu công nghiệp và công viên khoa học công nghệ, khu công nghệ thông tin, khu công nghiệp sinh thái EIP và hệ sinh thái công nghiệp thế hệ mới. Mục tiêu là thu hút đầu tư, nhân lực chất lượng cao cùng nền tảng giáo dục STEM và định hướng nghề nghiệp, biến nơi đây thành vùng động lực chủ chốt giúp Bình Dương vượt qua 7 thu nhập trung bình. Vùng động lực 3 gồm Bào Bàng, Dầu Tiếng, Phú Giáo và Bắc Tân Uyên là lá phổi xanh của Bình Dương với quỹ đất rộng lớn, giúp tăng sức chứa lãnh thổ với tỷ lệ che phủ xanh cao. Không gian động lực này sẽ mang đến tiềm năng phát triển xanh qua việc xây dựng các khu công nghiệp sinh thái và tái cơ cấu không gian tiếp nhận chuyển dịch công nghiệp. Chương trình Phủ Xanh kết hợp năng lượng tái tạo sẽ giúp cân bằng phát thải và bảo vệ môi trường. Nông nghiệp hiện đại sẽ được đẩy mạnh để đảm bảo an ninh lương thực,
đồng thời phát triển dịch vụ và du lịch sinh thái. Hệ thống giao thông liên kết vùng sẽ được tăng cường nhằm khai thác hiệu quả các trục kinh tế, củng cố vai trò của Bình Dương như một trung tâm logistics hàng đầu khu vực. Sự phát triển của đô thị sinh thái và dịch vụ cao cấp sẽ góp phần nâng cao chất lượng sống cho cư dân, kết hợp với du lịch sức khỏe, văn hóa tín ngưỡng và y học dân tộc, mang lại giá trị bền vững cho không gian động lực này. Cân bằng giữa phát triển và bảo vệ môi trường được đảm bảo qua các chiến lược văn hóa, xã hội nhằm phát huy bản sắc văn hóa địa phương và bảo vệ những hành lang sinh thái cây xanh, mặt nước quan trọng của tỉnh. Những nỗ lực này không chỉ cải thiện môi trường sống cho người dân mà còn góp phần bảo vệ cảnh quan tự nhiên và duy trì chất lượng nguồn nước cho cả vùng Đông Nam Bộ, đảm bảo tính bền vững lâu dài cho quy hoạch. Vùng khoa học công nghệ của tỉnh với trung tâm đầu não đổi mới sáng tạo tập trung tại thành phố mới Bình Dương. Thúc đẩy nghiên cứu khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, chuyển giao công nghệ, khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, phát triển và thu hút nhân tài và tăng cường hợp tác giữa doanh nghiệp, viện nghiên cứu và đại học. Các dự án TOD tại Bình Dương phát triển khu đa chức năng gần đầu mối giao thông công cộng, tăng kết nối và tạo không gian sống, làm việc chất lượng, thúc đẩy người dân chuyển từ phương tiện cá nhân sang giao thông công cộng. Điển hình là các TOD tại thành phố mới Bình Dương, Thủ Dầu Một, Dĩ An, Thuận An, kết hợp nhà ở, văn phòng, thương mại và tiện ích gắn với giao thông công cộng hướng đến phát triển bền vững. Khu phức hợp dịch vụ đa chức năng là dự án trọng điểm của Bình Dương, phục vụ toàn vùng Đông Nam Bộ, tích hợp các tiện ích giải trí, y tế, giáo dục và văn hóa nhằm nâng cao chất lượng sống cộng đồng. Dự án bao gồm trung tâm thể thao đa năng, khu triển lãm và biểu diễn nghệ thuật, bệnh viện quốc tế, cơ sở giáo dục chất lượng cao và khu dịch vụ thương mại. Khu phức hợp này sẽ giúp Bình Dương cân bằng sự phát triển của khoa học công nghệ và văn hóa xã hội, tăng tỷ trọng và tốc độ phát triển dịch vụ, giúp dịch vụ nhanh chóng theo kịp công nghiệp, góp phần cân đối cơ cấu GDP của tỉnh. Hướng tới phát triển bền vững, Bình Dương đang đứng trước cơ hội lớn để bứt phá, định hình tương lai với khát vọng trở thành trung tâm công nghệ và đổi mới sáng tạo hàng đầu khu vực. Tầm nhìn 2030 đến 2050 đang từng bước hiện thực hóa một Bình Dương thông minh, xanh và đáng sống. Với nền tảng công nghiệp vững mạnh, hệ sinh thái đổi mới sáng tạo và nguồn nhân lực chất lượng cao, Bình Dương tự tin sẽ trở thành điểm đến hấp dẫn cho nhà đầu tư và nhân tài toàn cầu, kiến tạo sự phát triển hài hòa giữa kinh tế tri thức và chất lượng cuộc sống cho mọi người dân. Hãy đến và đồng hành cùng chúng tôi, nơi tiềm năng sẽ tỏa sáng và khát vọng sẽ hóa thành hiện thực, đưa Bình Dương vươn mình trở thành trung tâm khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo hàng đầu Việt Nam. Bình Dương, tương lai khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.